Nào các bạn nhìn này, hôm nay thì chúng ta sẽ học đến phần gradient. Thì hôm nay thầy sẽ chỉ cho các bạn về cái tính năng của gradient thứ hai. Hôm trước thì học về gradient từ background rồi đúng không? Tạo ra các loại nền và tất cả những tiêu chí của gradient một màu, gradient nhiều màu, xong gradient opacity rồi. Còn nhớ cái đó không ạ? Hãy nhớ đoạn đó nha, bởi vì sau này mà các bạn muốn tạo ra một file nhẹ mà không đi lên trên mạng download về dùng lại con khác ấy, thì đấy mới thực sự là mình nhá. Đây. Thì lúc này tính năng thứ hai tôi sẽ chỉ cho các bạn đó là cách làm cho một cái tấm ảnh nó chuyển êm vào nền. Các bạn đi cách làm cho một tấm ảnh chuyển êm vào nền như sau. Ở đây thì chúng ta sẽ có hai cái tiêu chí. Tiêu chí thứ nhất là chúng ta đang dùng trên là CMYK. Các bạn nhìn CMYK chưa? Có nhìn này không ạ? Lần sau đi học có khi mang chăn bông thì bật hết cỡ điều hòa, chùm chăn bông vào. Cái này ngủ luôn. Cái đấy là dễ ngủ nhận. Hôm nay thầy chấm bài mà ngồi dưới cái máy điều hòa nó xả thẳng người, Sướng. nhăn hết cả lưng. Ok, các bạn sẽ nhìn đây. Chúng ta sẽ chọn một cái hình như này. Và tất nhiên là chúng ta sẽ nhắc lại bài cũ một tí là muốn đủ gradient, chúng ta quét vào đây và ấn vào biểu tượng là phím mũi tên nhọn. Có nhìn thấy mũi tên nhọn không? Nó chính là cái này đấy. Nhìn gì chưa? Hiểu cái này chưa đã? Rồi, sau khi làm xong thì các bạn nhớ một điều rằng nguyên tắc của gradient thì không bao giờ được chuyển từ một màu đậm sang màu trắng. Rất là hạn chế cái này thôi. Trừ trường hợp là các em làm cho trẻ con bầu trời thì mình sẽ làm như vậy. Và người ta cũng tuyệt đối là không bao giờ chuyển từ đậm sang trắng này, bởi vì đặt chữ rất là khó. Các bạn đồng ý tôi không ạ? Ví dụ đặt chữ sáng vào chỗ khu vực sáng này là dấp dính ở giữa này thì một nửa thì lại bị chìm vào nền, bởi vì nó bị trắng quá, sắc độ không tốt, đúng không? Nhưng một nửa còn lại thì đậm được, ok, có thể nhìn được, nhưng mà nó vẫn bị mất một bên. Các bạn hiểu cái gradient chưa? Nên thường gradient người ta hay khuyến khích các bạn là dùng từ màu đậm chuyển sang màu nhạt. Thì lúc này tôi sẽ chọn cho nó một giải pháp. Các bạn sẽ chọn vào điểm số 1 của chúng ta, đó là điểm một màu đậm. Sau khi chọn màu đậm xong thì bạn sẽ có thể tích đúp vào và chọn một cái màu đậm như này. Và thứ hai, bạn tích đúp vào đây cho tôi. Nhìn không ạ? Và tất nhiên là chúng ta sẽ chọn một giải pháp số 2. Giải pháp số 2 chúng ta là cái gì? Ok, chúng ta sẽ chọn màu xanh đậm đơn. Okay. Thế là chúng ta sẽ có từ màu xanh đậm sang màu xanh nhạt. Và tiếp theo nữa thì khi mà các bạn làm một cái thao tác nữa đó là chúng ta sẽ chọn vào đây. Các bạn nhìn này, tôi sẽ chọn một giải pháp đó là từ cái này. Bóng tròn, và khi mà cái gradient của chúng ta trở thành bóng tròn thì thường là cái đoạn này nó hơi bị sáng quá, có nghĩa là độ gắt của cái chỗ hình tròn sáng này nó gắt quá, thì các bạn sẽ chọn phím G cho tôi và đặt tâm sáng để kéo rộng nó từ đây đến đây. Điểm chốt từ đây thì cái background gradient của chúng ta sẽ rất nhẹ nhàng. Tại sao chúng ta phải nói một từ là gọi là khi dùng gradient là phải là lạm dụng? Bởi vì là khi lạm dụng thì tại vì là cái này nó đem lại sự bắt mắt cho khách hàng. Trong input là như vậy. Đó. Sau khi làm xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi file và chúng ta chọn vào play tiếp theo một lần nữa. Ở đây chúng ta sẽ có một cái My Computer, chúng ta chọn ổ E, chúng ta chọn vào điện thoại. Không biết nó có đến không? Đấy, bên này điện thoại. Cũng khá là nhiều, nhưng chắc các bạn là chúng ta sẽ tích đủ rồi. Rồi. Làm lại một lần nữa. Đấy, Vivo. Trong này nó sẽ rất nhiều cái điện thoại cho các bạn. Nhìn không? Và cái thằng input nó có một cái hạn chế là khi mà chúng ta chọn vào một đối tượng mà nghiêng mà muốn mà chìm êm vào nền hay là đổ bóng xuống nền ấy, thì nó sẽ không chủ động được như thằng Photoshop. Photoshop nó là vô địch về cái chuyện nó cứ đổ bóng là làm được. Còn thằng này làm vất vả hơn. Thì các bạn nhìn này, ở đây tôi có một giải pháp là nếu mà chúng ta là người biết cả hai chương trình Photoshop và input thì các bạn đồng ý tôi là Photoshop sẽ cắt nhanh hơn là so với input. Nên là các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi, các bạn chọn một cái là xong. Còn nếu không thì bạn sẽ phải kéo xuống đây. Các bạn nhìn thấy cô gái này chưa? Đây là một cô gái mà chắc chắn là chúng ta phải cắt nó ra, hiểu không? Và để muốn cắt được cô gái này thì chắc chắn là bạn sẽ phải dùng cái thao tác hôm trước chúng ta được học, đó là về pen chúng ta phải cắt rơi tầm khoảng 20 đến 50 cái, thì đến hôm nay chúng ta chỉ việc làm thôi. Còn nếu mà không cắt 20 đến 50 cái thì chịu khó vậy. Ok, thì lúc này cái giải pháp cho người lười này tôi sẽ đặt vào đây. Tôi sẽ đặt ở vị trí này tiếp theo. Các bạn có nhìn thấy không?
Và thầy ơi, vậy thì tại sao thầy không chọn cái gradient nó đúng giống màu này, có phải dễ dàng không ạ? Thì tất nhiên hôm trước tôi đã dạy cho bạn về gradient lấy từ ảnh rồi đúng không? Hy vọng rằng đừng quên cái bài đó. Tiếp theo này, cách làm cho ảnh chìm vào nền hay là chuyển em vào nền. Bước 1 bạn chọn vào ảnh. Bước 1 chọn vào ảnh. Bước 2 chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng là transparency. Bước 2 bạn sẽ tích vào ô này cho tôi. Đấy, tôi kéo này ra cho các bạn dễ nhìn hơn. Có nhìn thấy chưa nhỉ? Ok, thấy chưa? Đấy nhá, bước 1 chọn vào ảnh. Bước 2 chọn vào transparency là chính là hai cái ô tròn này chạm với nhau. Nhìn chưa? Bước 3 tích đúp vào ô gần ô ảnh. Đây chính là mặt nạ đấy ạ. Nó giống như Photoshop này em. Thì trong phần tầng của thằng Illustrator thì nó chia ra mặt nạ đen và mặt nạ trắng, và dùng hình đen với hình trắng. Nó có 4 trường hợp đặc biệt. Còn đối với Photoshop chỉ có 2 loại là mặt nạ đen thì dùng với hình trắng, mặt nạ trắng thì dùng với hình đen. Nhưng riêng ông này lại sinh ra mặt nạ đen và mặt nạ trắng, xong lại dùng với hình đen và hình trắng bên trong nữa cơ, thì lại nhiều kiểu lắm. Nào các bạn nhìn này, bước 3 tích đúp vào ô gần ô ảnh. Thì lúc này nó là mặt nạ đen thì các bạn sẽ không nhìn thấy hình đúng không? Nhìn chưa? Thì chúng ta bỏ clip đi để nhìn được hình ảnh. Bỏ clip để nhìn được hình ảnh. Xong chưa? Nào, sau khi bỏ được hình ảnh thì lúc này chúng ta sẽ dùng một hình vuông vẽ to hơn hoặc là bằng cái ảnh đó. Các bạn đi đi. Bước 4 dùng một hình vuông vẽ to hơn hoặc bằng. Nhìn nhá, vậy thì hình vuông nằm đây, tôi đang ở trong mặt nạ nhá, nhớ nhá, chúng ta đang ở trong mặt nạ. Chúng ta sẽ chọn một hình vuông vẽ to hơn hoặc bằng là vẽ này, vẽ to hơn này, tôi vẽ to hơn cho chắc chắn. Bằng vất vả lắm, mệt lắm, chọn vào to hơn. Và sau khi bạn buông tay ra thì bạn sẽ thấy là cái ảnh nó bị mờ đi. Thì lúc này tôi chia sẻ cho các bạn biết là để muốn làm cho ảnh mờ đi, chuyển êm vào nền một cách tốt nhất, gọi là mặt nạ cho ảnh, thì người ta dùng gradient đen trắng. Gradient đen trắng là tốt nhất. Bạn mở ngoặc giúp tôi, mặt nạ cho ảnh là dùng gradient đen trắng. Còn gradient đen trắng ở đâu thì chúng ta sẽ xét sau. Xong chưa? Mọi người ghi xong chưa? Nào chúng ta nhìn vào đấy nhá. Vậy thì lúc này các bạn có đồng ý với tôi tôi đang chọn gradient màu xanh không ạ? Thì lúc này chúng ta muốn trở về đen trắng rất là đơn giản, bạn sẽ chọn vào cái biểu tượng màu giúp tôi. Nhìn thấy màu chưa? Nào, các bạn có nhìn thấy đây là gradient đen trắng có sẵn không? Tôi tích vào đây. Thì các bạn nhớ một điều rằng khi tích vào đây thì sẽ mang gradient đen trắng luôn ở trong vị trí này luôn. Màu đen sẽ tượng trưng cho việc làm mất hình. Màu trắng tượng trưng cho việc giữ lại cái hình ảnh bên này. Và màu ghi sẽ tượng trưng cho làm cho cái tấm ảnh mờ đi. Vậy thì thay cho việc đấy thì có phải là chúng ta sẽ chuyển em từ rõ đến mờ vào nền không ạ? Được chưa? Thì lúc này các bạn nhớ một điều mà thầy ơi, vậy thì em có một ý kiến như này, em muốn rằng là cái người cô gái nó phải làm sao á? Nó phải rõ. Thì các bạn có đồng ý với tôi là muốn kéo gradient thì chúng ta dùng phím gì? Vài hôm trước đó là phím G. Phím G của chúng ta là cái này, nhìn chưa? Chúng ta đặt tâm ở đâu thì chúng ta chính là phần sáng đấy, còn kéo đến đây thì chúng ta sẽ là mờ vào nền. Giữ shift nhá, thẳng hàng này. Có thấy bên này mờ chưa? Ok, chuyển vào nền rồi đấy, làm như Photoshop luôn nha. Thì tôi đã nói là cái này là phương pháp dành cho những người lười rồi, và tôi cũng là người lười, cũng không thích cắt nó. Nhưng tất nhiên là để muốn làm ra một cái quảng cáo clip, quảng cáo chuyển động thì các bạn nhớ là phải cắt ra, bởi vì nó có giá trị thật. Và lưu ý trong quá trình khi kéo gradient thì không bao giờ được quyền kéo vượt quá mép ảnh, bởi vì khi kéo vượt quá mép ảnh thì chỗ này sẽ là màu ghi. Nhìn thấy không? Nhìn thấy chưa? Ok, vậy thì tôi chỉ kéo từ đến đây thôi, từ mép ảnh đổ lại thôi. Và yên tâm một điều rằng sau khi mà chúng ta thoát lạnh thì yên tâm là chúng ta đã xong. Back ra đây, ảnh chìm vào nền. Thấy chưa? Làm giống hệt Photoshop rồi. Và sau khi mà chuyển được chìm vào nền rồi thì chúng ta cũng có thể có rất nhiều giải pháp làm cho nó là có thể là làm cho nó có một cái hiệu ứng. Thì các bạn có thể ghi là cách làm áp dụng hiệu ứng
cho cái mặt nạ của cái ảnh. Áp dụng hiệu ứng cho mặt nạ ảnh. Mỗi tội là cái này nó không chỉnh được màu nó. Nào các bạn như này. Thì tất nhiên là áp dụng hiệu ứng cho mặt nạ của ảnh thì chắc chắn là chúng ta phải vào đâu? Mặt nạ. Nhìn mặt nạ chưa? Nếu các bạn còn ở trong mặt nạ mà bạn vẽ bất cứ một hình gì ra thì nó không có màu. Các bạn nhìn này, tôi sẽ tích vào đây, tôi đổ một cái màu vàng, màu xanh, các bạn có nhìn thấy có màu không ạ? Bởi vì nếu mà trường hợp này phải suy nghĩ rằng là hóa ra mình đã trong mặt nạ đấy, nhìn thấy trong mặt nạ chưa? Thì là chúng ta đổ màu không có giá trị. Hiểu cái này không ạ? Bởi vì tất cả mọi thứ khi được vào mặt nạ đều hiểu ra đen và trắng thôi, không có màu hết, giống như Photoshop. Nhưng cái này nó thích hơn Photoshop là nó có thể là vào mặt nạ nó vẽ thêm nhiều thứ khác được nữa. Còn ông Photoshop vào mặt nạ là hơi bị vất vả, đúng không ạ? Và nó hay bị chết cứng ở chỗ đấy rồi. Đây thì ông này nó sẽ làm việc nha. Nào, vậy thì để muốn áp dụng cái hiệu ứng cho mặt nạ thì chúng ta vào mặt nạ. Bước 2 là gì? Bước 2 chúng ta sẽ chọn vào cái phần effect. Chúng ta sẽ chọn vào cái vị trí giống như là bên Photoshop có được không, thì chúng ta sẽ chọn vào cái điểm hàng xem nó thế nào. Đây là độ chuyển này. Hoặc các bạn có thể chọn vào cái filter gallery theo cái ý đồ của các bạn, effect gallery này, nó giống như Photoshop ấy. Những cái này mỗi tội nó áp dụng theo dạng vector thôi, còn cái kia được áp dụng theo điểm hành. Và sau khi mà chọn vào đây xong thì các bạn sẽ thấy là tôi có cái hình ảnh của tôi đã xuất hiện rồi. Đây các bạn nhìn nhá, tôi thu nhỏ lại. Thay cho việc một cái tấm ảnh của chúng ta chuyển từ trái qua phải rất là êm ái, thì bây giờ chúng ta sẽ chuyển theo đậm, trung gian, sáng. Và mỗi một giá trị này nó đều hiểu ra độ alpha khác nhau trên tấm ảnh đấy. Thì các bạn chỉ cần ấn OK thôi thì cái tấm ảnh của chúng ta sẽ chuyển độ từ trái qua phải. Các bạn sẽ nhìn vào đây, có nhìn thấy không ạ? Nó chuyển được như này, nó giống như Photoshop. Nhưng cái thằng này nó có cái hay là mỗi một lần kéo em có sự khác nhau. Vậy thì chúng ta có thể dùng hình tròn được không? Thì cũng tương tự như vậy. Tôi đang dùng gradient gì đấy ạ? Từ trái qua phải đúng không? Là cho các mặt nạ đúng không? Vậy thì bây giờ tôi dùng gradient hình tròn được không? Tôi tích vào gradient, tôi sổ xuống, tôi chọn vào đây. Các bạn nhớ một điều rằng cái bài này là bài cũ, nhưng bây giờ chỉ trong nó áp dụng cho mặt nạ ảnh thôi nhá. Tích vào đây một cái thì bạn sẽ nhìn này, cái hình này sẽ là trở thành hình tròn cho các bạn. Tôi sẽ chọn gradient tròn, nhìn chưa? Và lúc này chúng ta sẽ chọn phím G và chúng ta chọn tầm sáng, chúng ta kéo đây. Kéo rộng đến đâu thì bạn sẽ nhìn được cái hình ảnh đến đấy, đúng không ạ? Nào các bạn sẽ nhìn đây, nhìn chưa? Vậy thì cái tâm sáng bạn muốn nhiều hơn thì bạn chỉ cần chọn và tích vào tâm sáng chỗ này này. Đây là gradient đúng không? Tôi sẽ tích đúc vào đây là một màu sáng hơn. Bạn yên tâm một điều rằng cái này nó sẽ thay đổi lại một lần nữa. Thấy chưa? Nó sẽ rộng ra. Vậy thì bây giờ tôi chọn vào mặt cô gái, tôi kéo đây thì có phải là nó ăn điểm không? Nào chọn vào phím G, tích vào đây, mặt cô gái kéo đây. Yên tâm điều rằng là chỗ mặt cô gái sẽ rõ hơn và xung quanh sẽ mờ đi. Đấy là cách. Hiểu cách làm chưa? Đấy thì đấy là, và yên tâm điều rằng cái này sẽ không bao giờ vỡ hình được. Đấy là cách thức mà áp dụng mặt nạ cho effect cho cái mặt nạ của cái ảnh đó. Các bạn ấn vào Ctrl Z lại. Ok, bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục nha. Tôi sẽ lấy lại cái giá trị đầu tiên là tôi chỉ chuyển êm nó vào nền thôi. Nào Ctrl Z lại. Rồi, sau khi làm xong tôi đến đây được chưa? Tôi có background. Phần thứ hai, sau khi làm xong bây giờ tôi cũng muốn là chuyển lên cái này, nó có một cái hình ảnh. Các bạn sẽ chọn là file, các bạn chọn là play tiếp theo một lần nữa. Các bạn hãy chọn cho tôi đến một cái dòng điện thoại. Chúng ta sẽ chọn cái hình nó đứng thì nó sẽ dễ hơn so với hình nghiêng. Là những cái này là khó này. Đó, các bạn nhìn thấy chưa? Chúng ta có thể chọn một trong những cái này, các bạn có thể tích vào đây một điểm, chọn vào đây. Đó, thì mọi người thấy là đây là một cái điện thoại mà chúng ta làm, nhưng mà điện thoại này các bạn có nhìn thấy bị vỡ hình không? Mà làm thiết kế như này này chúng ta sẽ không chấp nhận được, chúng ta nên chọn cái hình to hơn.
Này cái này to hơn nhưng lại bị nghiêng, chúng ta sẽ kéo xuống kéo xuống tí nữa, chọn đấy. Ok, chắc có lẽ là cái này thì chắc chắn là mọi người sẽ nhìn thấy nó dễ hơn, nhìn nha. Để muốn vẽ được cái hình này mà chúng ta cắt được cái hình này rất là đơn giản, là một là các bạn sẽ dùng pen, hai là bạn sẽ dùng cái hình hộp cho tôi, đúng không? Thì để muốn làm được cái này thì thầy sẽ chọn cái biểu tượng như này để cắt vào đây. Mọi người thấy là tôi vẽ ra cái này chưa? Sau khi vẽ xong chúng ta sẽ chọn cho nó một cái màu để thứ nhất là chúng ta sẽ phân biệt, và tiếp theo nữa thì chúng ta sẽ ấn vào Shift X để xem là cái đường nét của chúng ta nó chính xác chưa. Thì cái nét này hơi to nên là tôi sẽ chọn vào giá trị là 0.25, thì các bạn sẽ nhìn thấy cái đường viền này. Đây ạ. Có nhìn này không ạ? Ok, tôi tích vào một điểm. Tôi tích vào cái hình này, từ ngay tức nó có biểu tượng vo góc, mình tôi cầm từ vo góc. Đấy, nó hơn nhau cái chỗ đấy thôi. Và tiếp theo là chỗ này một tí nữa thì chúng ta có thể làm gì? Chúng ta tích vào đây. Đó, kéo xuống, chốt chỗ nào đây? Cầm điểm này kéo vào tí nữa. Rồi, tiếp theo trông được rồi. Tiếp theo trông màu rồi. Ok, sau khi đã làm xong thì lúc này nó là màu rồi. Các bạn đồng ý tôi làm màu không? Chọn đối tượng số 2 này không? Nhưng có phải còn thiếu này không? Cắt nốt cái này. Để muốn cắt cái đấy dùng hình vuông vẽ đúng bằng cái này là xong. Nào, bây giờ để muốn cắt, có nghĩa là mất cái này thì chúng ta phải cắt dao giữa hai cái màu vàng này trước đã. Mà cắt dao thì hòa nó thành một thì bằng cách là chọn đối tượng 1, giữ Shift chọn đối tượng 2 và dùng công cụ là Shift F7. Thì các bạn có đồng ý với tôi là tôi sẽ cắt được cái hình này không? Đây là giao nhau mà, ấn vào đây thì nó thành một rồi, xong rồi đấy. Bây giờ có phải cái này là cái khung không? Còn cái này là ảnh không? Chọn 1, giữ Shift chọn 2 và chúng ta ấn vào Ctrl số 7. Các bạn sẽ thấy là tôi đã cắt được cái điện thoại. Hiểu cái này chưa? Tất cả những cái điện thoại mà khi các bạn cắt xong thì các bạn sẽ thấy nó xảy ra vấn đề như sau. Thử nhá, nhìn này, file, chúng ta chọn một công cụ palette và chúng ta chọn đúng cái hình ảnh đấy để cho các bạn rút ra kinh nghiệm thôi. Đây là kinh nghiệm làm file nó nhẹ đi, nó chỉ là một trong những yếu tố thôi nhá. Các bạn tích vào đây. Các bạn có đồng ý với tôi là tôi sẽ tích thẳng màn hình này. Bạn có thấy to không? Bạn có thấy to không? Nó to hơn rất nhiều so với thực tế, là chính là nó chỉ bằng tương đây thôi, đúng không? Nhưng khi mà trong quy trình khi làm thì em có đồng ý với thầy là em sẽ kéo cái hình ảnh nhỏ lại không? Nhỏ lại như này đúng không? Vậy thì bản chất của cái hình ảnh này nó vẫn thế. Bản chất hình ảnh nó vẫn nặng như thế, đúng không ạ? Thu nhỏ lại không đồng nghĩa việc là giảm nhẹ đi đâu nhá, bởi vì nó là vector, hiểu chưa? Nên chính vậy nó bị nặng. Chính vậy mà chúng ta sẽ sinh ra cái trò này, chúng ta sẽ cắt phần ảnh thừa đi. Các bạn sẽ ghi cho tôi đó là cắt phần ảnh thừa sau khi đã cho ảnh thu vào. Ok, tôi thu nhỏ nhớ cho các bạn dễ nhìn hơn. Nào, cắt phần ảnh thừa. Đây các bạn sẽ nhìn thấy tôi di qua này. Các bạn nhìn thấy chưa? Di qua có thấy là có khung ngoài không? Thế các bản chất của cái ảnh nó vẫn thế, nó không mất gì đâu. Nhưng bây giờ tôi muốn cắt phần ảnh thừa đấy thì để cho các file thiết kế nhẹ hơn thì bước 1 bạn chọn vào cái ảnh đã cho chui vào khung. Chui vào khung chính là khung của cái điện thoại ấy. Bước 2 là các bạn sẽ chọn vào cái bảng Transparency. Chúng ta sẽ chọn vào cái bảng này. Các bạn nhìn cái bảng này chưa? Bảng này đây đâu, nó là chính là hai cái hình tròn này đồng với nhau, được chưa? Đây, tích vào đây. Bước 3 bạn sẽ chọn vào multi cho tôi. Chọn vào multi. Bạn có thấy nó chỉ vào nền chưa? Và bước 4 là bạn sẽ chọn vào Object, chọn vào Pattern Transparency như này. Thì khi mà chúng ta tích vào đây xong thì chúng ta sẽ cắt toàn bộ tất cả những phần ảnh thừa bên ngoài biến mất. Và đối tượng ảnh sẽ bằng đúng cái khung mà mình mong muốn. Ví dụ bạn tích vào đây này. Tích nha. Nào, ấn vào đây. Và sau đó thì các bạn sẽ nhìn thấy có một cái kênh alpha. Đây là một trong những cái mà tính năng là convert tấm ảnh, hoặc là chúng ta sẽ convert nét trở thành hình. Phá vỡ hiệu ứng cũng là cái lệnh vừa rồi.
Đấy, sau này sẽ dùng rất nhiều cái này đấy, tôi sẽ thích vào kênh Nhân Pha Tuấn. Ok, thì các bạn sẽ thấy là nó sẽ cắt di qua này, các bạn nhìn nha, di qua nó mất phần thịt ở ngoài. Và sau khi cắt như này xong thì cái đối tượng ảnh của chúng ta sẽ tồn tại độc lập trong file thiết kế của chúng ta, mà các bạn sẽ mang file đi in ấn đâu đó không bao giờ bị mất ảnh đâu, bởi vì nó đã ngắt đường link mất rồi. Ok, thì lúc này sau khi đã có xong cái biểu tượng này thì cái chỗ này chúng ta đang hơi bị thiếu diện tích để chúng ta có thể làm được. Vậy thì một là chúng ta sẽ để người ở giữa, hai là chúng ta sẽ làm sao đặt cảnh ở đây, đúng không? Nào, nhìn nha. Ok, vậy thì sau khi tôi đã có hình ảnh xong thì tôi sẽ đẩy sang bên tay phải và bắt đầu thực hiện thao tác như sau. Nào, để muốn đổ bóng cái hình này thì tôi sẽ ấn vào Ctrl C và Ctrl F là copy xuống dưới. Các bạn nhìn em, dịch xuống dưới một tí, có thể phóng to lên để chúng ta làm sao chúng ta điều chỉnh cho nó đẹp hơn. Giữ shift để chúng ta di chuyển. Đó. Sau khi làm xong thì thay cho việc cô gái này chuyển êm từ trái qua phải thì bây giờ tôi sẽ làm cho cái ảnh này chuyển êm từ trên xuống dưới. Thì bước 1 cũng tương tự như vậy để cho nhớ thôi. Chúng ta sẽ làm thao tác là chọn vào đối tượng. Đúng không? Reset lại cho nó dễ dàng nhá. Được chưa? Bước 1 chọn vào hình. Bước 2 chọn vào transparency. Có nhìn transparency vào không ạ? Là hai cái hình tròn đồng nhau ấy. Bước 3 tích đúp vào ô gần ô ảnh, mất hình, nhìn thấy mất hình chưa? Bước 4 bỏ clip để nhìn được hình ảnh. Bước 5 dùng một hình vuông vẽ to hơn hoặc bằng. Bước 6 chọn vào gradient đen trắng. Có phải chọn vào gradient trắng này ở chỗ này không ạ? Thì các bạn có thấy rằng là ở lúc này cái hình của chúng ta đây là màu đen, bên này nó tượng trưng cho bên này mờ hình chưa? Bên này còn, vậy thì lúc này chắc chắn là phải từ trên xuống dưới rồi. Tôi sẽ thay đổi gradient từ G kéo từ trên xuống dưới. Các bạn nhìn không? Chuyển em từ trên xuống dưới vào, thế là xong. Sau khi làm xong chúng ta tích vào đây, chúng ta đã có một cái background. Làm chưa? Làm điện thoại thì chắc chắn phải dính cái này rồi. Và đây là một trong những phương pháp mà chắc chắn các bạn sẽ phải làm được. Rồi. Sau khi làm xong thì chúng ta nên vẽ một cái biểu tượng tiếp theo nữa, đó là chúng ta sẽ chọn vào một cái hình ellipse, chúng ta vẽ vào dưới chân. Mọi người cứ thoải mái cái này đi và chúng ta sẽ chọn một cái màu, ví dụ là màu xanh đậm. Là màu xanh đậm để làm gì ạ? Đây tôi cho bạn xem này nhá. Chúng ta sẽ chọn vào multi là làm đậm màu. Các bạn có đồng ý tôi làm multi làm đậm màu không? Và đó là cái bóng thì chắc chắn là phải nhòe, thì cái này nó khác gì Photoshop đâu. Chúng ta chọn vào effect, chúng ta chọn vào blur và chúng ta chọn vào motion blur. Có nghĩa là đây là một trong những cái hiệu ứng mà chúng ta có thể là tự suy ra được. Tôi muốn tạo ra cái dưới chân nó có một độ đậm để cho cái thiết kế của chúng ta nó bắt mắt hơn, đúng không ạ? Nào tiếp theo, làm được như Photoshop luôn. Preview, nhòe chưa? Cầm cái kéo vào đây, thấy được chưa? Ok, sau khi làm xong bạn hãy đặt dưới chân này giúp tôi, phóng to. Đồng nghĩa việc là sau khi tôi chọn xong đây, chọn cái nền trên là cho lên trên tất cả, các bạn sẽ thấy là đây độ đậm này, kéo xuống một tí như này chưa? Nào kéo ra ngoài nha, nhìn sáng chưa? Nhưng đẩy vào trong thì nó sẽ độ đậm, như vậy thì nó sẽ tạo lên độ chắc của cái hình này của các bạn được. Đó. Tiếp theo nếu mà bạn thích đổ bóng thì cũng rất là dễ dàng, bạn chỉ cần dùng pen, bạn đồ này đằng sau như này là ra pen, là ra bóng này, làm giống hệt được tất cả mọi thứ trên Photoshop. Ví dụ cái này chọn vào pen, các bạn sẽ tích vào đây cho tôi một điểm, tích vào đây cho tôi một điểm, tích vào đây cho tôi một điểm, tự làm bóng cho nó hoành tráng. Đấy, sau khi làm xong bạn hãy chọn cho tôi multi thì có phải là đậm màu không? Cho xuống dưới một này, nhìn chưa? Bóng cứng quá, người ta mới chơi trò nào nhòe đã. Bạn nhìn thấy bóng nhòe thôi chưa? Nhưng bóng nhòe nha thì chỗ này phải đậm, nhưng chỗ này phải nhạt ra thì ok, lại chọn hình, lại biết rồi, tích vào đây, đúng không? Bỏ clip, vẽ một hình to hơn hoặc bằng. Cái này xử lý được hết. Vấn đề này em có xử lý, có những cái xử lý nó hơi mệt thôi, chứ còn xử lý được hết, giống Photoshop luôn. Như này. Sau đó thì các bạn có đồng ý với tôi là gradient đang từ trái phải không? Tôi sẽ kéo gradient G, kéo từ trên dưới lên trên. Các bạn nhìn chưa? Chỗ này đậm, chỗ này nhạt. Sau đó thoát lệnh, tôi đã có một cái bóng. Thấy chưa? Xử lý nó sẽ chuyên nghiệp lắm. Tiếp theo các bạn sẽ cầm ray cho tôi. Thì chúng ta sẽ có một giải pháp nữa là chúng ta sẽ ấn vào Ctrl C, Ctrl F và kéo từ dưới lên trên và từ trên xuống dưới.
Các bạn sẽ nhìn thấy đây là cái độ, các bạn có nhìn thấy cái vệt này của tôi không? Người ta có rất nhiều cách, các bạn có thể chọn đây, cho nên trên tất cả thì nó sẽ là một màu như này, đúng không ạ? Sau khi làm xong thì chúng ta sẽ chọn một công cụ Shift C để vẽ cong một cách trực tiếp. Còn nhớ pen không ạ? Đoạn này giống như tổng hợp đấy nhá, không có chuyện là chúng ta quên đâu, nhìn chưa? Và có phải là đường này cánh tay đòn thì chúng ta sẽ dùng Shift C tích vào đây một cái, nó trở thành thẳng hàng. Tiếp theo nữa này, chúng ta sẽ làm thao tác này, tôi sẽ tích vào đây. Đoạn này sẽ nâng cao một tí này, tôi sẽ làm cho cái đối tượng này là màu trắng. Bởi vì khi màu trắng thì các bạn có đồng ý với tôi là hòa trộn overlay thì nó sẽ làm sao, nó sẽ sáng màu như này không ạ? Có đúng chưa? Còn nếu mà tôi dùng này, tôi dùng hòa trộn shortline thì nó sẽ nhẹ đi, đúng không? Bây giờ việc của tôi là tôi sẽ phải làm cho cái này chuyển êm từ trên xuống dưới. Nó giống như cái bóng điện thoại này. Thì bằng cách nào? Bước 1 là chọn vào hình, bước 2 chọn vào transparency, bước 3 tích đúp vào ô gần ngoài, bước 4 bỏ clip, đúng không? Nhiều lúc mà chúng ta ấn như này nó không ăn, đúng không? Cần cho Z này, tích bỏ clip này được rồi. Máy nhiều lúc lỗi, ok, không sao. Vấn đề là mình giống như nó, mình quá hiểu về nó rồi. Sau khi làm xong thì chúng ta sẽ dùng một hình vuông vẽ to hơn hoặc bằng giống hệt như đối tượng. Và tất nhiên chọn vào gradient đen trắng thì chúng ta sẽ chọn một gradient trắng đây. Nhìn thấy chỉ bên này chưa? Chúng ta sẽ dùng phím G, chúng ta kéo từ trên dưới vào. Bạn sẽ thấy nó sẽ được cái này nhé, nhìn này, nó sẽ chuyển lên từ đây. Đó, sau khi làm xong chúng ta thoát lại, chúng ta có một cái đường chuyển động như này. Các bạn hiểu cái này chưa? Cũng tương tự như vậy thì tôi có thể dùng làm những cái hình tròn được không? Có những người này chơi những cái hình tròn rất là đẹp như này, có nghĩa là bố cục. Đấy, các bạn có thể chơi Ctrl Z lại tí, vẽ một cái hình tròn nhỏ nhỏ thôi, đúng không? Nào, lại làm cho cái này là chìm vào nền bằng cách chọn là một, tích đúp vào đây. Cái này làm tốt hơn hẳn sau Photoshop. Đoạn này hình này như này, vẽ một hình to hơn bằng, chìm vào nền. Dùng gradient đen trắng, đoạn này các bạn chỉ nhắc lại nhìn đi nhá, chỉ đây dùng G, tôi sẽ kéo từ trên dưới. Thấy này chưa? Sau khi làm xong các bạn đồng ý với tôi là có phải thoát lệnh của cái này không ạ? Nhá, nó vẫn là cái thao tác làm cho ảnh chìm vào nền thôi, nhưng mà chúng ta có thể đã áp dụng cho chữ chìm vào nền, hình ảnh chìm vào nền, đối tượng chìm vào nền, đều làm được hết. Và sau khi làm xong thì các bạn có đồng ý tôi là chọn overlay thì cái này có màu này, shortline là nhẹ hơn này. Nhìn này chưa? Làm những cái bóng bóng này, tôi thu nhỏ cái này xuống. Ok, chúng ta sẽ cầm biểu tượng này, chúng ta phóng to này. Bởi vì là thực ra là mình làm thì mình sẽ có rất nhiều cách, được không ạ? Kéo lên tí, và tất nhiên là sẽ xoay một tí nha, để tạo ra những cái cảm giác thiết kế khác nhau, hiểu không ạ? Vậy ví dụ như cái này nó hơi bị to quá, ok, tôi sẽ thấp này xuống một tí nữa. Hình tròn này tôi đã có rồi, tôi sẽ copy đây, tôi sẽ phóng to này. Đó, tiếp theo chọn vào đây, tôi sẽ phóng to. Mọi người có thể là chọn với những cái hình lồng nhau mà tạo background mà em, nhưng thằng này nó sẽ chuyên nghiệp hơn rất là nhiều. Ví dụ 50%, bắt đầu tôi giảm sắc độ. Đó, làm rất là nhẹ nhàng như này thôi. Xong, gần xong rồi. Tiếp theo chọn vào đây, thêm một cái điểm nhấn nhéo đi nữa, tại vì cái này chúng ta chỉ là bố cục hình tròn thôi, thấy chưa? Nhưng cái này nó có cái hay ở chỗ này, khi bạn chọn một đối tượng này, bạn copy sang thì nó là màu trắng, đúng không? Các bạn còn nhớ biểu tượng là biến cái hình trở thành nét không? Và khi biến trở thành nét thì cái nét này cũng mang đầy đủ tính chất của gradient của chúng ta, nó chuyển êm. Đây, Shift X. Các bạn có nhìn thấy cái nét của chúng ta nó sẽ chuyển từ rõ đến mờ không? Vậy nên nét chuyên nghiệp rồi. Chọn vào đây, cầm đây chỉ cần kéo cái nét chúng ta nhỏ hơn thôi, 0.5. Nhìn thấy chưa? Giữ phím Alt copy cái này ra, rất là nhiều thứ để mà làm. Đấy, em thấy chưa? Nó có thể làm được nhiều thứ lắm. Nét nó sẽ chuyên nghiệp nếu mà bạn thích làm. Tại vì có những người ta quảng cáo thì người ta sẽ dùng cả nét nữa. Ctrl C, Ctrl F, thu nhỏ vào trong. Đó, mọi người Shift X. Nét chúng ta có nhiều kiểu, chúng ta chọn vào 0.5. Như này chưa? Và tất nhiên để muốn cho nó yêu hơn nữa thì người ta có một cái công cụ, đó là tia mặt trời, đó là chuyên gia nhấn nhé ánh sáng. Tất nhiên nó sẽ không đọc, cũng có thể là trong phạm trù nó không đẹp trong mắt mỹ thuật, nhưng mà nó sẽ là vũ khí giết người đối với những khách hàng. Thì các bạn sẽ làm cho nó yêu hơn bằng công cụ, đó là mặt trời.
Nhìn thấy chưa? Cái phần tôi đã trình bày là phần ảnh chìm vào nền rồi nhá. Ảnh chìm vào nền thì đấy làm cho 4 loại nhá, từ ảnh này đến bóng đổ này, xong đến đối tượng này, đến hình tròn này. Đấy thì nét này tôi đã làm hết cho bạn rồi. Bây giờ tôi sẽ trình bày thêm cho bạn nữa, đó là cái biểu tượng của mặt trời. Nhìn thấy không? Cái này thì trong Photoshop này cũng có. Các bạn muốn yêu hơn thì các bạn có thể làm thiết kế xong rồi chuyển file sang bên file Photoshop và chỉnh sửa tiếp bằng màu. Nhìn trong ngay chưa? Cách dùng rất đơn giản, bạn chỉ vào đây cho tôi một tí. Nhá, điểm này nhá, cầm điểm này kéo vào đây. Đấy, bạn sẽ tạo ra một cái tia. Đấy, trông như kiểu ánh nắng kêu chiếu kiểu như vậy. Thì thực ra là đối với khách hàng người ta cũng sẽ thích hơn. Tất nhiên là cũng có thể nó sẽ ui trông cái này nó kiểu gì ấy. Cũng có thể mình thì không thích nhưng mà này khách hàng lại thích. Sau đó tôi có thể chọn overlay để là lấy tông màu tươi hơn. Ánh nắng chiếu vào đây, chiếu vào đây. Và tất nhiên tôi sẽ đặt một cái thương hiệu đó là Vivo đặt chỗ này là chắc chắn rồi. Chọn vào đây, kéo đây. Cầm điểm phím A kéo cái điểm này xuống để cho nó thấp hơn. Đấy, đây là cái background tự tạo nhá. Còn cái background mà các bạn có thể lấy từ một cái ảnh mà có những cái hình tròn tròn lên thì nó dễ quá. Và cái background này thì khi phóng to khổ lớn không bao giờ bị sao. Còn cái ảnh kia phóng to là vỡ hình. Hiểu cái này chưa? Ok. Thì bây giờ chúng ta mới giải pháp tiếp theo nữa, đó là gì? Chúng ta sẽ đưa một cái logo vào file và chúng ta chọn vào Blade. Tất nhiên các bạn sẽ kéo xuống giúp tôi. Ở đây nó có một cái được gọi là logo. Và tất cả những cái logo mà lấy từ trên mạng về mà với kích thước lớn thì bạn sẽ làm phương thức là chúng ta sẽ biến ảnh trở thành vector một cách dễ dàng. Các bạn nhìn thấy nha. Ok, chúng ta kéo vào đây. Có nhìn này không ạ? Ảnh này rất lớn nhá, thì chúng ta mới thực hiện thao tác là biến ảnh trở thành vector để chúng ta đỡ phải đồ lại thương hiệu của người ta đấy. Còn nếu mà người ta lại cũng không có cái ảnh lớn như này nữa thì thôi, ok, lại phải dùng pen đổ lại chính cái logo của công ty người ta. Nên tại sao cái pen nó quan trọng, đúng không? Các bạn nhìn này, lúc này cách biến ảnh trở thành vector thì tôi chọn vào image là cách biến ảnh trở thành vector. Mọi người biết cái này chưa? Ok, thử tích nha. Và sau khi tích xong thì chúng ta ngồi chờ đợi thôi. Nhưng rất là đáng tiếc, biến mất. Hiểu cái này không ạ? Vậy thì đối với cái image đấy, với những cái tông màu nhẹ như là màu xanh thì image bình thường nó sẽ bị mất màu. Các bạn nhìn thấy vừa rồi mất màu chưa? Không được đâu ạ. Nên chính vậy mà chúng ta sẽ chọn vào image và chúng ta chọn vào image 3 màu. Chây 3 màu thì các bạn sẽ lấy được tông màu của nó. Còn bạn chây một màu đen trắng thì bạn sẽ không lấy được đâu. Bởi vì đây là màu nhẹ. Nó chỉ áp dụng cho những màu nó đậm thôi, đủ độ đậm thì nó sẽ lấy được, còn màu nhẹ thì không lấy được. Đây là một trong trường hợp mà các bạn chỉ cần vẽ ăn tay thôi là các bạn yên tâm điều rằng là bạn vẽ họa tiết Tho Văn biến thành vector cái gì thiết kế áo thun thì bạn là số 1 với những người biết vẽ, không thể nào chép được. Tất cả những cái thứ mà bạn vẽ ký họa, bạn biết những vẽ ký họa cái kia bạn giữ lại hết, bạn sẽ làm nó sẽ rất tốt luôn. Đây tôi sẽ tích vào 3 màu và sau khi tôi chọn 3 màu xong thì lúc này nó sẽ chạy một lúc nó sẽ lấy được cái logo của chúng ta rồi. Nhìn thấy không? Nên là có một số logo là tôi không có đi search file vector thì tất nhiên có những cái có nhưng có những cái thì không bao giờ có luôn. Nhìn thấy không? Nếu các bạn thấy là cái này được rồi, các bạn nhìn thấy được chưa? Khá đẹp rồi. Thì chúng ta đồng ý với cái file vector này thì chúng ta ấn vào expand. Đây mới là điểm cuối cùng. Ấn vào đây. Có nhìn thấy không? Đó, có nhìn thấy không ạ? Và cái này trở thành file vector này nó tồn tại dưới đối tượng là group, nó gồm có phần màu trắng và phần màu xanh. Chúng ta muốn xóa toàn bộ cái màu trắng này đi thì chúng ta sẽ chọn công cụ pháo hoa chỉ vào màu trắng. Nhưng rất là đáng tiếc là nó bị sao? Nó chọn tất cả những màu trắng này. Khoai chưa? Thôi vậy làm thủ công vậy. Biết sao được. Cầm máy kéo đây. Phóng to nhá. Chuột phải này, ungroup. Còn nhớ này không ạ? Ctrl Shift G. Và lúc này chúng ta sẽ lần lượt này, hơi nông dân tí, cầm này kéo này. Nó có những cái khoảng không nhỏ nhỏ này phải xóa nhảy này. Đã được rồi, file vector rồi, quét qua Ctrl G. Thì bây giờ bạn yên tâm một điều rằng là chúng ta đã có một cái logo đặt vào vị trí mà chúng ta mong muốn.
Tất nhiên tôi sẽ chọn một cái màu là màu trắng. Đó, mọi người nhìn thấy chưa? Thì tất nhiên là tôi đã làm xong được một cái phiên bản quảng cáo cho cái này. Nếu cái này các bạn sẽ kéo cái người cô gái này xa ra một tí. Đây, nó vẫn chuyển lên vấn đề đúng không? Thì chúng ta sẽ có đất để chúng ta có thể đặt chữ. Nguyên tắc là tại vì hình lớn quá đúng không? Chúng ta sẽ cho cái chữ mình cô gái này ra đây. Đây, tôi đặt logo vào đây, thu nhỏ vào đây. Và logo này tôi muốn rằng là nó phải có một chút xíu bóng thì tội gì mà tôi không quét qua. Có nhìn này không? Tôi chọn màu xanh, tôi chọn vào effect, tôi chọn vào blur, tôi chọn vào motion blur. Tất nhiên tôi thừa nhận các bạn là các bạn sẽ làm Photoshop được những cái này, nhưng mà khi về nhà mà làm một cái thiết kế, chúng ta đã học Inút thì chúng ta bắt Inút phải làm giống như là Photoshop được, thì các bạn sẽ phân tích được sự là hai cái nó sẽ có cái khó và nó có cái dễ. Như vậy thì sau này chúng ta kết hợp hai chương trình vào nhau thì nó mới thực sự là khủng khiếp đấy. Nào, sau khi tôi chọn xong tôi sẽ đặt vào vị trí. Yên tâm một điều rằng là những cái file nhấn thì nó lấy từ file Inút. Ctrl ngoặc vuông xuống, còn đi xuống dưới ạ, giảm cường độ opacity đi 30%. Bạn đã có một cái bóng. Bây giờ làm rất là đơn giản. Tiếp theo chuyển sang đây thì các bạn sẽ thấy là tôi cần một cái text. Thì cái text này nó có rất nhiều giá trị cho các bạn. Các bạn sẽ chọn vào biểu tượng cho tôi, đó là cửa sổ E. Không biết là đây, tôi sẽ ấn vào Ctrl O. Tôi sẽ copy cái đường link này là Ctrl C, sau đó tôi sẽ ấn cái cửa sổ E. Nhìn các bạn, tích vào đây này, tìm cho dễ. Hiểu cái này không ạ? Đấy, thực ra là chúng ta đều biết cách là lấy vào, nhưng mà nếu mà chúng ta biết cách lấy nhanh thì nó sẽ tốt hơn là so với là lấy chậm thôi. Đấy, các bạn có thể chọn là V15. Nhìn V15 chưa? Các bạn sẽ tích vào đây giúp tôi. Đây, V15 Pro đây. Thì chúng ta có thể thiết kế một cái ảnh như này. Ok, chúng ta sẽ copy cái vào. Tại vì gradient chúng ta sẽ phải làm rất là nhiều thuật. Hôm sau thầy còn phải dạy cho cả là gradient áp dụng với pattern chất liệu. Nào, lúc này chúng ta sẽ đánh một cái text. Các bạn nhớ nhé, chúng ta sẽ đánh text tên. Đó. Chúng ta sẽ ghi V15, chắc là in hoa. Và tất nhiên là sau khi 10 năm xong thì tôi sẽ copy ra một cái mới, bởi vì là tôi xác định rằng là đây là một cái cụm từ khác, không thể biến đổi từ một chữ được. Tôi sẽ chọn vào cái chữ Pro. Ok, và chữ này thì giữa hai cái chữ này tôi muốn chữ này là chữ thường thôi. Tôi sẽ chọn vào biểu tượng là pair, tôi chọn vào biểu tượng là chọn vào cái chữ thường. Và riêng chữ đầu tiên thì các bạn có thể quét qua và lấy chữ P. Được không? Xong chưa? Rồi tiếp theo nhá. Sau khi đã làm xong được cái này rồi thì tôi sẽ đặt vị trí text nó sẽ nằm ở đây, và phông chữ chắc chắn là sẽ là màu trắng. Cái này sẽ là một màu trắng tiếp theo. Nhưng hai cấp độ của chúng ta nó sẽ có nguyên tắc khi đặt chữ dạng cơ bản. Đầu tiên đó là chữ đậm đi với chữ nhạt. Tôi sẽ chọn vào phông chữ UTM. Sau khi chọn xong thì chúng ta sẽ sổ xuống, chúng ta chọn màu đậm thôi. Nhưng trong phần này thì tôi khuyên các bạn hãy chọn cho tôi một tích vào đây một điểm. Bạn nhìn đoạn này nhá, tôi sẽ phải điều chỉnh khoảng không, có nghĩa là giữa hai chữ là phải sát nhau lại thì cái bố cục chữ nó mới chắc chắn được, chứ đừng bao giờ đánh một cái chữ mà chúng ta để nguyên. Giữ phím An đẩy sang trái. Ok, tích vào đây. Giữ phím An đẩy sang trái. Nhìn này chưa? Ok, sau khi làm xong thì cái chữ Pro của các bạn có hai cách. Có nhiều người đục thủng đoạn này ra, đặt chữ Pro vào đây, người ta vẫn nhìn được số 5. Thế là được rồi, đúng không? Còn thứ hai, các bạn sẽ chọn vào Y ngắn, bạn chỉ vào đây cho tôi. Chữ này tôi sẽ để nét mảnh, bởi vì đi sẽ có rõ vào. Đấy, có nhiều người đặt như này thì bạn phải vẽ khung đúng không? Còn nhiều người thì bạn thấy em không cần thiết để đây đặt như này, có sao đâu, đúng không? Chúng ta chọn vào đây và chúng ta sẽ phóng to thu nhỏ dưới tùy chúng ta. Ok, nhưng tại sao nó lại hơn được ở trong Photoshop thì có nhiều lúc mà chúng ta sẽ ngẫu hứng cái việc mà chúng ta sẽ tích vào đây một điểm. Chúng ta ấn vào Ctrl Shift O.
Ctrl Shift On là biến chữ trở thành đối tượng thường. Mà đã là đối tượng thường rồi thì chúng ta được quyền làm sao? Đây này các bạn nhìn này. Bắt đầu chúng ta mới tạo ra sự khác biệt. Các bạn có đồng ý tôi số 1 này hơi bị vênh so với chữ V không? Tôi mới dùng phím A này, tôi cầm điểm này. Nhớ không? Tôi cầm và tôi kéo đây. Thì cái này nó có đồng bộ cái này không? À, nó hay hơn so với Photoshop. Photoshop làm này mệt lắm, vỡ hình ngay. Tiếp theo. Vậy thì cái sự cách điệu của các bạn như nào? Đây ví dụ như bạn thấy nhưng mà chữ này em thấy nó hơi cứng quá. Ok, tôi tích vào đây một điểm, tôi tích vào đây một điểm. Tôi sẽ cầm điểm này, tôi cầm tôi kéo nhảy. Ok, tôi sẽ cho nó mềm mại. Ok, tôi tích ở đây một điểm. Cái này tôi kéo đây. Ok, tôi sẽ có số 5. Các bạn nhìn này chưa? Đấy, thì đấy là cái cách làm. Sau đó thì chúng ta sẽ đánh một cái text đằng sau nữa là câu chuyện của chúng ta đã xong. Đúng không ạ? Đấy, có rất nhiều tiêu chí để các bạn có thể làm ra một cái thiết kế nó sẽ như này. Còn có trường hợp thứ hai là các bạn sẽ áp dụng cái gradient, đó là vàng đồng. Ví dụ như các bạn giảm 50%, 60%, 70%. Đấy thì tôi sẽ dạy cho các bạn biết là cách làm chữ bằng vàng. Các bạn ghi đi cách làm chữ bằng vàng như sau. Đoạn này là tính năng nâng cao nên nó sẽ hơi khủng hoảng hơn tí. Nhưng cái đoạn này là chắc chắn các bạn phải làm được rồi. Có nghĩa là cái nguyên tắc học ấy thì thầy Khánh dạy cho mình cái này rồi, mình đánh được rồi. Đây, đánh nốt cái này cho nó tử tế nhá, nó thành sản phẩm luôn. Ví dụ bạn tích vào đây, đánh một cái chữ bé hơn. Đây là chữ thông thường. Nếu mà người nào mà xếp được 2D mà chữ ngon thì kinh lắm này. 32 MP gạch ngang. Ok, xong. Một thằng. Tiếp theo quy. Chữ nó hơi bị nhảy. Ctrl Shift Z. Đó. Cách 675. Ok, chúng ta đã có một cái tiêu chí. Tiếp theo chúng ta sẽ kéo xuống đây một tiêu chí nữa. Chúng ta sẽ ấn vào đây. ID. Ok. Sau xuống dưới thì chúng ta sẽ đánh là 6 ghi. Cộng 128 GB. Ví dụ như này. Sau khi đã đánh tiêu chí xong thì các bạn nhìn này, tôi sẽ có biểu tượng số 1, cái số 32 đều như đây, cái này nó đi đúng không? Ok, hình như là chúng ta đánh thiếu một cái này đi. Đây. Sau khi chọn xong chúng ta sẽ thu nhỏ cả hai cái này lại. Cái này không cần nữa, bỏ đi. Sẽ đặt vào đây. Tiếp theo chúng ta sẽ đặt tiếp vào đây. Chọn 1, chọn 2 thì chúng ta sẽ chọn một cái màu đó là màu trắng. Thu nhỏ lại. Và một cái thì chúng ta sẽ căn sang bên tay phải. Một cái chúng ta sẽ căn sang bên tay trái. Đây ạ. Cái điểm này các bạn sẽ kéo dài đây cho tôi đến đây. Cái này thấp xuống một tí. Ok. Chọn ở đây, chọn 1, chọn 2, chọn ở đây đẩy lên trên một tí này. Cách làm thì sau khi mà làm xong thì đối tượng này của chúng ta nó sẽ làm sao? Chúng ta phải xem nó bằng chưa? Tôi sẽ vẽ một cái nét, vẽ thêm nét này, nhìn này. Tôi sẽ chọn cái nét kẹo ở giữa. Và tất nhiên là cái nét này tôi sẽ để làm cái màu trắng. Thì bắt đầu các bạn có nhìn thấy là cái màu trắng của chúng ta sẽ được 0.5. Bây giờ nhiệm vụ của chúng ta là muốn làm cái nét là chuyên nghiệp, là bên này nó chìm vào nền thì có phải là chúng ta sẽ áp dụng cho nó một cái mặt nạ. Và điểm trên có màu đen, điểm dưới màu đen và điểm giữa màu sáng không ạ? Vậy ok, chúng ta làm thôi. Nhưng cái này nó còn chuyên nghiệp hơn nữa là khi chúng ta chọn một nét, chúng ta có thể chọn 2 nét, đầu nó nhỏ. Đấy, bình thường nó sẽ được nhảy, còn nếu không chúng ta sẽ nhảy nhá. Nào cách làm nét này, chọn điểm này. Bước 2 chọn vào Transparency, tích đúc vào ô gần ống ảnh, bỏ clip để nhìn được hình ảnh.
vẽ một hình vuông to hơn hoặc bằng, có đúng không? Rồi, vẽ to hơn bằng. Sau khi chọn to hơn bằng xong, bạn hãy chọn cho tôi một gradient đen trắng nhá, Shift X. Nhìn chưa? Thì các bạn có đồng ý với tôi là lúc này tôi đang có gradient đen trắng này không ạ? Tôi sẽ thay đổi gradient lại bằng cách như sau. Tích đúc vào đây tôi sẽ chọn là màu đen, mất hình, nhưng điểm giữa sẽ là màu, bởi vì xác định là hai bên là sẽ là mất hình và màu đen mà, vậy thì lúc này tôi sẽ dùng phím G và sẽ kéo từ trên xuống dưới. Đây, dùng phím G kéo từ đây đến đây. Các bạn có nhìn thấy không? Và sau khi làm xong thì bạn chỉ cần thoát lệnh ra đây. Tôi đã có một cái nét nó khá là chuyên nghiệp. Nét này tôi sẽ cho nhỏ xuống 0.25. Các bạn có nhìn thấy không? Nó cũng chỉ là một chi tiết thôi, nhưng mà chúng ta phải làm rất là kỳ công. Và với một cái phong cách chữ này thì các bạn có thể nhân lên. Ví dụ chúng ta sẽ ấn vào Ctrl C, Ctrl B, dịch chuyển sang phải. Các bạn sẽ chọn cho tôi một cái màu, đó là màu đậm. Các bạn sẽ chọn cho tôi một giá trị, đó là multi. Các bạn sẽ chọn cho tôi đó là cái opacity này. Thế là chúng ta đã nổi được cái chữ 15 lên. Các bạn nhìn này, cách đơn giản là chúng ta sẽ làm ra một cái phiên bản như này. Và tất nhiên là nếu mà cái này nó hẹp thì các bạn sẽ đặt logo lên phía trên, là đương nhiên là chúng ta sẽ đặt được vào đây để cho nó thành một bộ cũng được. Nhưng mà đây các bạn có thể làm theo nhiều cách nhá. Bây giờ tôi sẽ nói về cách số 2 cho các bạn, đó là tôi sẽ làm ra một cái gradient đồng. Thì cái này sẽ áp dụng cho logo, các bạn đi áp dụng cho logo. Để muốn áp dụng cho logo thì tôi sẽ đến một cái phiên bản logo, đó là làm về ổ D. Chúng ta chọn vào logo. Chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng là cái logo bằng đây. Chúng ta sẽ kéo xuống một chút xíu. Đấy ạ. Đây là một cái logo về người ta làm cho hoa quả, bán hoa quả. Tôi sẽ ấn vào đây Ctrl C. Chữ này đã được cách điệu rồi. Cách điệu rồi. Bởi vì phông chữ của nó chính là phông chữ này. Như chữ A của chúng ta, các bạn nhìn chỗ này chưa? Chúng ta vẽ cong như này nó sẽ đẹp hơn. Ví dụ thế. Tiếp theo, khi mà các bạn đến đây rồi thì tôi đã có logo là logo của bản âm bản dương. Tôi sẽ quét qua Ctrl C. Sau đó thì tôi sẽ làm ra một cái phiên bản ở đây, nó liên quan đến gradient. Các bạn thấy nó to không ạ? Thu nhỏ lại. Và tất nhiên là các bạn sẽ nhìn thấy một cái miếng màu trắng. Các bạn nhìn thấy miếng màu trắng như chưa? Đây là đặt trên nền trắng thì có thể dấp dính được thôi, có thể che giấu được thôi. Còn đặt trên nền khác không che giấu được, nên bắt buộc tôi phải dùng đục thủng. Thoát ra, nhìn này, tôi chọn đối tượng 1, tôi chọn đối tượng 2, tôi đục thủng bằng công cụ Shift F7. Các bạn đồng ý tôi đục thủng như này không? Đúng chưa? Rồi tiếp theo cũng tương tự như vậy, đây là cái nét. Các bạn nhìn thấy cái nét chưa? Nét thì không thể đục thủng được. Vậy thì chúng ta phải biến nét trở thành đối tượng thường. Thì các bạn có thể ghi cho tôi đó là cái gì? Biến nét trở thành đối tượng thường. Vẽ nét thì mình điều chỉnh độ dày nữa thì nó sẽ đều hơn, đúng không? Nào, cách biến nét trở thành đối tượng thường. Tí nữa các bạn sẽ lên trên mạng, các bạn sẽ search cho tôi, đó là cái vector vàng gold, là các bạn sẽ tìm được cái gradient màu vàng đấy. Tôi biết là cách làm ra nhưng mà tôi cũng không dạy thì tôi làm đâu, tôi lấy luôn về. Thì chúng ta cứ phân tích là chúng ta sẽ làm được thôi. Đây, các bạn nhìn này, tôi chọn vào object, tôi chọn vào pattern. Các bạn có nhớ cái này vừa rồi không ạ? Cách convert ảnh không ạ? Thì cái này là convert nét trở thành đối tượng thường. Các bạn sẽ ấn vào đây. Cái này nó liên quan đến phần logo. Sau này các bạn làm thì bạn sẽ có logo bản âm bản dương. Ok. Xong chưa? Nào tiếp tục nhá, tích vào đây. Sau khi tích vào đây xong thì các bạn sẽ thấy rằng ở đây nó có một chữ alpha và Tuấn ok, thì các bạn sẽ nhìn thấy vị trở thành đối tượng thường chưa? Rồi thì bắt đầu làm là chọn 1 này, giữ shift chọn 2 này, đục thủng này. Thủng một thằng. Thấy chưa? Nhưng mà hai thằng này đang group nhau thì tôi phải tách ra. Thì hoặc là các bạn sẽ phải chọn ở giải pháp này nhỉ. Tách ra. Cái này cắt riêng. Đúng không? Cắt ông ở trước. Cái ông này cắt sau. Thấy cái này không ạ? Thế xong rồi. Bây giờ logo tôi đã hoàn thiện rồi đấy. Xem nào. Vậy thì logo của chúng ta không thể là để chữ nguyên vẹn như này được. Chúng ta phải ấn vào Ctrl Shift O. Ctrl Shift O là biến chữ cho đối tượng. Cái nét này của chúng ta vẫn chưa là đối tượng, lại phải ấn vào Object, lại phải chọn vào Pattern.
Có nhìn thấy không ạ? Trở thành đối tượng thường rồi thì yên tâm một điều rằng là file này gửi cho khách hàng này không bao giờ phải chụp sao ấy. Nha, các bạn làm này. Các bạn có đồng ý với tôi là tôi ấn vào Ctrl Shift nhá. Đây là logo chính, nó sẽ có màu, có phải là giống như ánh sáng chiếu vào không? Tôi có logo thứ hai là logo âm bản và dương bản. Thì cái này muốn biến thành âm bản dương bản thì các bạn ấn vào Ctrl cho tôi sẽ cho bạn một chiêu thức, đó là cách xem sắc độ để người ta in trên văn bản giấy tờ như là đơn. Em có nhìn thấy cái logo chúng ta sẽ có màu ghi không? Bởi vì bản chất đâu có phải màu đen màu trắng đâu, đúng chưa? Thì người ta sẽ có lệnh edit và người ta sẽ có edit color. Các bạn nhìn edit color không? Đây là một trong những cái cách biến ảnh toàn bộ thiết kế của bạn trở thành đen trắng, và chúng ta sẽ nhìn được sắc độ. Và chúng ta sổ xuống vào đây, các bạn sẽ nhìn thấy biểu tượng là con vút tu biến trở thành màu đen trắng, là chọn cái này. Cái này các bạn cứ muốn hiểu sắc độ nó như nào thì hãy dùng cái này nhá. Nhìn này ở đây. Đó, các bạn có nhìn thấy đen trắng chuẩn không? Nó sẽ tự biến ra cho mình đúng cái màu đen trắng của chính cái màu đỏ đấy. Còn cái màu xanh lá cây mà sáng sáng hơn ấy, thì nó trở thành màu ghi sáng. Vậy ảnh có làm được không ạ? Ảnh có làm được điều đó? Ảnh làm được. Ảnh cũng làm như thế thành đen trắng. Nhưng rất là hay chỗ này, khi mà làm xong thì chúng ta có thể thay được màu không? Ungroup ra, ok, chúng ta thích vào đây một điểm, chúng ta thử thay màu xem được không nhá. Ok. Nhìn đi nhá. Em thấy bây giờ đổ được màu không? Không đổ được màu. Nhưng mà nó có thể là nó lại file vector. Vậy thì nó ở đâu? Đây, sổ xuống. Nhìn nhá, nó là cái này. Thì chúng ta chọn vào CMYK. Thì bắt đầu chúng ta mới làm sao? Đổ được, thử xem có đổ được không? Hiểu cái này chưa? Ok. Vậy thì sau khi mà biến này thì bạn đổ xanh đỏ tím vàng, bạn mới nhận được ra là màu đấy là màu ghi hay là màu trắng màu đỏ. Thì đây là logo phiên bản thứ hai, đó là logo bản âm dương để chúng ta có thể chọn lựa. Hiểu cái này chưa đã? Rồi tiếp theo, bây giờ chúng ta sẽ phải logo bằng đồng. Và logo bằng đồng thì chắc chắn phải làm trên một cái phiên bản đó là background. Tôi muốn lấy được một cái màu gradient. Và cái màu gradient này tôi phải tích đúp vào, tôi sẽ chọn màu xanh rất là đậm. Đầu tiên tôi chọn màu xanh lá cây, nhưng màu xanh rất là đậm. Nhìn không? Tiếp theo điểm này tôi sẽ chọn màu xanh đậm tiếp theo. Nó chỉ chênh nhau tí thôi. Nhìn chưa? Và lúc này tôi chọn vào gradient theo hình tròn. Nhìn không? Cách thứ hai, bạn có thể chọn màu này nhưng bạn lại thiên về tông xanh. Giống như màu xanh của bia ấy. Bọn làm bia nó hay chọn màu xanh này, tích vào đây. Chọn vào biểu tượng là màu xanh. Ok, nhìn này chưa? Rồi cách đơn giản này các bạn sẽ phải làm sao để đưa nó vào đây, đúng không? Cho lên trên tất cả. Được chưa? Và logo tôi bị chìm vào nền. Ok, tôi sẽ xem là nó có vấn đề gì không. Hòa trộn, bỏ hòa trộn đi. Cái lá của tôi hòa trộn, cái này hòa trộn, bỏ hết, hòa trộn hết. Cái này cũng bỏ hòa trộn luôn, cái này hòa trộn. Nào, cách lấy vào, chúng ta sẽ ấn vào biểu tượng là cửa sổ E. Bật một cái file gọi là file giảm cân. Đấy, bài tập của tôi đấy. Các bạn sẽ nhìn vào đây, ở đây chúng ta sẽ có một cái gọi là thiết kế Blender. Thì các bạn lên trên mạng search cho tôi một cái file như này, tên này, vector, trong FreePix có nha. Còn nếu không thì tối hôm nào tôi sẽ gửi cho các bạn cái này. Đó, thì với cái này thì các bạn nhớ một điều, tại sao tôi để file này, bởi vì khi mà tích đúp vào đây file này các bạn nhìn thấy nhá, thì nó là file EPS, nó chính là file inut đấy. Các bạn sẽ cần tích đúp vào đây thì ngay lập tức nó sẽ mở trên file inut của chúng ta. Để như này thì nó sẽ rất là an tâm mà không bao giờ bị virus tồn tại mãi được, đúng không? Và file các bạn trả sao ạ? Thì lúc này các bạn rất là đơn giản, tôi sẽ chọn vào đây là một vàng đồng. Tiếp theo tôi sẽ chọn vào đây là hai cái màu vàng, tôi sẽ lựa chọn. Các bạn có thể chọn nữa, ship chọn đây, chọn hai cái này. Tôi thấy hai cái này là ưng ý nhất, tôi ấn vào Ctrl C. Sau đó thì sang bên cái file thiết kế của chúng ta thì chúng ta làm thôi. Đây, Ctrl V. Nhìn này không ạ? Rồi, bây giờ thì nhiệm vụ của chúng ta là gì? Chọn vào đây, y ngắn chỉ thẳng vào đây, lấy được gradient. Ok, lúc này chúng ta cũng phải chọn vào đây và y ngắn chỉ vào đây luôn để nó cùng một loại.
thì đây là loại bằng đồng, chúng ta sẽ chọn một này, chọn hai, Ctrl G lại với nhau. Nhưng gradient này thì cái biểu tượng gradient nó chảy nó không được đẹp lắm, tôi sẽ dùng phím G tôi kéo từ trên xuống dưới. G có phải thay đổi không ạ? Lấy được cái này đúng không ạ? Rồi tiếp theo cũng tương tự như vậy, tôi sẽ lấy nốt cái phần còn lại, Ctrl G lại một cái, G Y chỉ vào đây. Cái này thì lại dễ chịu. Đấy nhá, tùy bạn nhá, G. Ok, tôi có được một cái chữ thứ hai. Và tiếp theo tôi sẽ chọn vào đây. Tôi lấy được toàn bộ tất cả những ông này thành một luôn. Ctrl G. Y ngắn chỉ vào đây. G. Các bạn yên tâm một điều, dòng nám này để thuyết phục khách hàng thôi nha. Xong chưa? Bỏ qua cái này, bỏ qua cái này. Bắt đầu bạn làm thao tác cho tôi nào để cho nó đẹp hơn. Chúng ta bắt buộc phải làm bóng. Mà cách làm bóng tốt nhất chính là công cụ chuyển hình. Các bạn ghi đi, cách làm bóng chuyển hình. Cái này chỉ áp dụng cho logo thôi nhá, áp dụng logo cực kỳ tốt luôn. Đấy, làm xong một tí nữa các bạn sẽ phải làm cho tôi một cái phương án là giống như cái này để chúng ta luyện này. Cái thứ hai là bạn sẽ phải làm một gradient này. Đây ạ. Để muốn làm bóng, việc đầu tiên là chúng ta sẽ quét qua toàn bộ đối tượng đó. Chúng ta copy ra bên ngoài. Có nghe bóng phải riêng nhá. Sau đó chúng ta sẽ ấn vào Ctrl G là group nó trở thành một. Và hãy chọn cho nó một cái màu, đây là màu đen. Nhìn đây chưa? Xong chưa? Bước thứ hai bạn giữ phím Alt cho tôi, bạn copy ra phiên bản thứ hai. Các bạn nhìn thấy tôi copy chưa? Thì cái phiên bản số 1 của bạn này, bạn phải đặt cho tôi là 0. Phiên bản 1 đặt là 0. Phiên bản 2 đặt là 100. Sau khi làm xong, bạn sẽ chọn vào phiên bản 1 và phiên bản 2. Tôi sẽ quét qua cả hai. Nhìn thấy quét qua cả hai chưa? Dùng một lệnh đó là Object. Chọn vào phần Blend và chọn vào Ctrl Alt B. Ctrl Alt B chính là cách chuyển từ hình 1 sang hình 2. Vậy hình 1 của chúng ta đang là opacity bằng 0 thì chuyển sang hình 2 là opacity 100% thì nó sẽ chuyển từ 0 đến 10 đến 11 đến 12, thì chuyển đúng là từ trắng đến ghi đến đen trên cùng. Các bạn hiểu cái chuyển độ sắc độ không ạ? Thì cái này nó chuyển cực kỳ tốt luôn. Các bạn nhìn này, tích vào đây một cái. Các bạn có nhìn thấy tôi chuyển như này không? Nhưng chuyển như này thì bây giờ nó mới chỉ có 3 sắc độ thôi. Sắc độ từ M, đúng không? Không có nhìn được. Đến sắc độ thứ hai ghi và sắc độ đen đúng không? Bây giờ tôi muốn chuyển nhiều được không ạ? Thì để muốn chuyển nhiều được đối tượng này, chúng ta sẽ chọn vào Object, chúng ta chọn vào công cụ Blend và chúng ta chọn vào công cụ là Blend Option, là cách điều chỉnh số lượng chuyển đổi. Nhìn nhá. Sau này mà khi làm cho khách hàng thì kiểu gì bạn cũng phải có một phiên bản như này để cho khách hàng có thể duyệt được. Bạn tích vào đây cho tôi một cái thì các bạn sẽ ra cái bảng preview này. Smooth color là chuyển từ màu này sang màu kia. Chuyển thứ hai là chuyển theo số lượng, thì đây nó là một thôi, tôi năm cho bạn xem. Nhìn nhá, nó sẽ chuyển từ hình 1 sang hình 2 mà. Hiểu cái này chưa? Nhưng tôi thấy là chuyển 22 là hơi nhiều quá. Ok, bởi vì là khoảng cách từ đây đến đây xa mà. Tôi mới chơi một trò như sau là tôi sẽ chọn vào đây. Tôi tích đúp vào, có nghĩa là đây là chuyển từ hình 1 hình 2 nhưng mà bạn muốn cho nó gần nhau, bạn tích đúp vào thì tôi được quyền tôi chọn là hình này, tôi kéo lui sát lại cái này thì bóng nó sẽ chuyên nghiệp hơn. Nhìn thấy không ạ? Ok. Để muốn điều chỉnh được khoảng cách từ hình 1 chuyển sang hình 2, bạn tích đúp vào và chọn vào cái hình mà bạn mong muốn và dịch chuyển. Đấy, đến đoạn này là xong rồi đấy. Tích đúp vào nhá, nhớ chưa? Rồi, ok. Sau khi làm xong, các bạn cứ đồng ý với tôi một cái điều như sau, như tích đúp vào và sau đó chọn vào hình để dịch chuyển. Tí nữa các bạn cứ đánh một cái chữ G nha. Sau đó bạn biến nó trở thành đối tượng thường, coi như đấy là logo. Sau đó bạn hãy làm cho tôi cái phương thức là làm bóng như này, được không? Nào, nhìn này. Lúc này tôi đặt vào đây thì các bạn sẽ thấy một điều xảy ra là các bạn có nhìn thấy cái này bị mỏng màng không? Nó đâu có đủ độ đậm đâu mà làm đúng được. Ok, vậy thì tất nhiên bạn còn nhớ cái multi của tôi không ạ? Cái này mới có giá trị này. Nhìn chưa? Đậm chưa? Rồi, vậy thì cái đậm này nó phải nằm đâu? Đó là nằm ở đúng vị trí này. Nhưng nó phải nằm đâu ạ?
có phải dưới không? Ok, giữ shift chọn cái này cho dưới tất cả. Tôi có bóng đổ nên là cái chữ logo tôi mới truyền được. Đấy. Để mua tất nhiên thì xịn sò chứ lại không xịn sò lắm gì. Tiếp theo nhá, các bạn nhìn này, bóng đổ này. Đây là bóng làm của icon mà chuyên gia thiết kế cho website người ta cũng hay làm kiểu này, nhìn chưa? Các bạn có nhìn thấy cái loại bóng đổ nhảy rồi không ạ? Đã gặp rất là nhiều đúng không? Nhưng sau khi làm xong các bạn muốn tăng độ đẹp lên một lần, chúng ta mới chọn cái thằng trên, nhìn lên trên, cái này đậm quá, giảm xuống 68 thôi, được chưa? Đấy, mở thì tí, nhìn đúng không? Nào, hình trên tôi nhân bản bằng Ctrl C và Ctrl S thì các bạn có đồng ý tôi có hai cái này không? Vậy thì nó có phải là đang là hình của tôi đang là màu này không? Nét tôi đang không có gì không? Tôi đảo ngược được không ạ? Shift và lúc ngoài tôi sẽ sổ cái này xuống và tôi chọn vào giá trị là 0.5 thì cái nét của nó rất là chuyên nghiệp. Thì nét lúc ngoài mới đặt vào đây này. Tôi nói thật cho bạn biết là thiết kế những cái loại mà rượu riếc và gì là chúng ta sẽ phải làm nhảy phóng to, tại vì thầy phải kéo ra ngoài để cho các bạn nhìn thôi. Cầm này, được chưa? Nhưng khi kéo nhảy thì các bạn sẽ thấy là cái nét của chúng ta nó hơi bị cứng, thì bạn có thể chọn vào công cụ stroke, đây là nét cho nó mềm hơn, góc cạnh bớt đi tí, tích vào đây. Thấy chưa? Ok, thì chúng ta đã lấy được cái nét đầu tiên của một cái phiên bản chữ. Tiếp theo cũng tương tự như vậy, tôi sẽ chọn vào cái chữ dưới này, tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl S này, có phải copy trên không? Shift X được luôn. Nhìn Shift X chưa? Nào khác nhìn này, cầm này, kéo ngoài, bạn sẽ nhìn thấy điều này các bạn mong muốn. Nếu cái nét này to quá, các bạn được quyền chọn xuống chọn 0.75. Nhưng cái phần chữ dưới tôi không làm nữa, bởi vì tôi chỉ làm cái này thôi. Ok. Có nhiều người bảo đấy thầy ơi, nhưng mà em thấy rằng là cái hình này của thầy nó hơi tối. Đó, vậy làm thế nào sáng lên Ctrl C, Ctrl S lên một độ nữa, không phải có hai hình nhá. Còn nhớ cái biểu tượng này không? Và tất nhiên chúng ta sẽ giảm cường độ. Còn muốn làm bóng nữa thì chúng ta phải học đến sau nữa, tôi tính sau. Tôi có thể làm cho nó óng lên nữa cơ mà. Bởi vì sau khi làm xong bạn thấy là nếu mà làm logo này chắc chắn là chúng ta sẽ đi thuyết phục khách hàng một cách dễ dàng hơn, chứ đừng bao giờ vẽ nguệch ngoạc 2-3 thứ là chúng ta duyệt tập rồi. Hiểu chưa? Cái này là gradient. Vậy cái này có thể làm cho chữ giảm 50% được không? Các bạn có thấy không? Có rất nhiều người làm theo phong cách là giảm 50%, 60%, 70%, 80%, 90%, đúng không? Hiểu cái đấy chưa? Ok, vậy thì tôi sẽ dạy cho bạn tiếp theo một chiêu thức, đó là cách tạo ra chữ 3D. Các bạn ghi đi, cách tạo chữ 3D như sau. Đoạn này khoai hơn tí, tôi đằng nào cũng phải nói. Nào, chúng ta sẽ đánh một cái chữ tích vào đây, ghi số 50%. Và chắc chắn là chữ gradient thì phải làm sao hả? Nó phải là dày. Đồng ý không? Chữ này chuyên gia dành cho tất cả các thể loại mà giảm giá các kiểu, bây giờ nó ở siêu thị người này làm đấy. Bạn hãy làm cho tôi một thao tác là ấn cho chữ đối tượng thành đối tượng thường, Ctrl Shift O. Xong chưa? Và sau khi Ctrl Shift On xong thì bạn hãy quay trở sang cái logo tôi bỏ qua. Tôi sẽ chọn hai cái loại màu. Màu thứ nhất là màu sáng. Đây, màu sáng đây. Màu sáng đây và màu đậm đây. Có hai loại màu. Một màu này tôi làm trên bề mặt và một màu này tôi làm 3D là do ánh sáng chiếu vào là màu tối. Được chưa? Tôi ấn vào Ctrl C. Tôi sang bên này rồi tôi copy. Đoạn này nó hơi khó hơn nhá, mọi người để ý này. Thu nhỏ lại cho nó hoành tráng. Nào, phương án đầu tiên chúng ta sẽ cho cái này to ra cho dễ nhìn. Làm nhá. Bước 1, bạn chọn vào biểu tượng hình cho tôi và chọn qua Apparent. Cái này là hiệu ứng điều chỉnh effect. Nhìn chưa? Bước 1, bạn sẽ chọn vào hình và chọn qua Apparent. Nhìn cái hình này không? Ở đây nó sẽ có một cái tiêu chí cho các bạn là khi bạn chọn vào cái menu này, các bạn nhìn cái menu sổ trước, người ta gọi là Add New Fill. Add New Fill là tạo ra một cái bề mặt trên cái hình của chúng ta. Tạo bề mặt trên cái hình đó. Làm giả định nhá. Nào, tôi tích vào đây cho xem. Và khi tôi tích vào đây một cái thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi có một cái biểu tượng về màu. Các bạn có nhìn thấy đối tượng về màu không ạ?
Và cái màu này các bạn thay đổi màu gì cũng được, các bạn có nhìn thấy được màu không? Ok, tôi lại tiếp tục tôi làm hai cái, có nghĩa là thực cái bản chất của cái này nó chỉ là một cái miếng màu đèn trên thôi. Tôi sẽ làm thêm một miếng thứ hai, sổ xuống, chúng ta chọn vào add new fill lần thứ hai, add new fill lần thứ hai, có hai cái nhá, được chưa? Một cái là tôi áp dụng cho gradient từ trên xuống là cho nó màu sáng, các bạn nhìn này, tích vào đây nhá. Có nhìn thấy có hai cái chưa? Có hai màu chưa? Thì cái màu số 1 này này, các bạn nhìn đây là màu số 1 nhá. Tôi dùng phím Y ngắn, tôi chỉ thẳng vào đây thì có phải lấy được gradient của ông này phía trên vào đây không? Là màu số 1 đúng không? G kéo từ trên xuống dưới cho nó chuẩn xác. Có đúng như này chưa? Rồi, nhưng riêng phần thứ hai tôi muốn làm có khối của đối tượng thì chúng ta làm bằng cách nào? Thì các bạn có nhìn cái này của tôi không ạ? Cái này là màu thứ hai. Và màu thứ hai thì tôi phải làm một cái thao tác như sau, phóng to. Màu thứ hai nhá, Y ngắn này, chỉ vào đây. Có nhìn thấy gì không ạ? Không nhìn thấy gì đúng không? Thì bây giờ mới làm đây. Thì bạn nhìn này, cái biểu tượng này tôi áp dụng cho biểu tượng bóng của đối tượng, nó nằm ở dưới cái đối tượng màu này này nha. Thì qua effect, nhìn qua effect chưa? Chúng ta tích vào đây một cái, chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng là default transform và chọn vào transform nha. Riêng đối tượng thứ hai ở phía dưới thì bạn mới áp dụng được nhá. Không để tí nữa về nhà áp dụng loạn tùng xạ, nên là chúng ta áp dụng cái trên, áp dụng cái trên là áp dụng cái màu sáng, cái dưới là áp dụng cái effect này. Trên nhá, không có hiệu ứng gì đâu nhá, chỉ có dưới hiệu ứng thôi. Có nhiều người bảo chứ thầy ơi, vậy thì làm cái này mất thời gian xử, vậy thì có cách nào hay không? Tí làm xong mình lưu nó trở thành thư viện, sau đánh chữ ra chỉ việc tích vào mất ăn ngay, nếu gọi là làm chứ. Nên là bạn phải làm cái này kỹ cho tôi, mất công một lần thôi nhá. Tôi chọn vào transform. Thì cái bảng transform này nó có một cái ý nghĩa cho các bạn này, nhìn này. Đây là cái more, chính là phần dịch chuyển. Thì bạn chỉ cần ấn preview cho tôi. Nhìn preview chưa? Tôi thích này, nhìn là 5 chuột thêm tí. Các bạn có nhìn thấy cái này lệch làm tí không? Ok, tôi cầm này tôi lệch làm tí cho bạn xem. Đó, nhìn thấy chưa? Hiểu cái này chưa đã? Nhưng lệch như này nhiều quá, tôi mới chơi mình chọn như sau, tôi chọn vào 0.02. 02 nó bé hơn đúng không ạ? Thì cái này càng sát nhau thì tí nữa cái khối 3D của bạn mới đẹp lắm. Tôi chọn vào 02. Ok, mọi người sẽ nhìn thấy nó rất là sát, nó còn tí thôi, nhìn không ạ? Nhưng các bạn có nhìn thấy đây là số lượng không? Có nghĩa là tôi dịch chuyển sang phải và xuống dưới một độ là 0.02, nhưng tôi nhân lên là khoảng 50 cái thì có phải nó sẽ dày cái khối đấy không ạ? Hiểu chưa? Có nghĩa là nó cứ nhân bản là 0.02, cái thứ ba 0.02, cái thứ tư thì tôi chỉ cần năn cho các bạn xem này nha. Ok. Mọi người nhìn thấy cái này của tôi chưa? Ok, chúng ta sẽ lăn xuống một tí nữa cho mọi người dễ nhìn hơn. Tôi sẽ chọn số 9 thôi. Cái này không ạ? Tôi ấn ok. Và sau khi làm xong này thì các bạn có đồng ý với tôi chọn về phím G và tôi thay đổi G kéo từ trên xuống dưới. Bạn nhìn thấy gradient của tôi chưa? Hiểu cái này chưa đã? Rồi, thì chúng ta có một cái gradient này, nhìn này. Gradient trước và gradient sau. Gradient này thì các bạn sẽ tự điều chỉnh như vậy đi. Vậy thì trong trường hợp này, các bạn nhìn này, trong trường hợp này, các bạn có đồng ý với tôi là tôi đã có hai cái new fill rồi không ạ? Là hai cái bảng màu, bây giờ tôi muốn thêm một cái nét được không ạ? Thì bạn nhìn trong cái menu này của chúng ta nó có một cái rất hay, đó là gì? Chúng ta sổ xuống, chúng ta chọn vào add new stroke, có nghĩa là thêm một cái nét nữa. Ok, các bạn sẽ chọn vào nét cho tôi. Và sau khi chọn một chốc xong, các bạn nhìn tôi tích vào đây một cái thì các bạn có nhìn thấy cái nét viền của tôi không ạ? Là màu đen đúng không? Tôi tăng cái nét viền lên tôi tầm khoảng số 3. Thế có dày hơn không? Có sẽ là số 2. Thì cái này phải lên trên cùng nhá. Cái nào trên cùng thì bạn cứ kéo lên trên cùng cho tôi. Và cái nét này thì các bạn có thể dùng công cụ như sau, là chúng ta sẽ chọn một cái Y ngắn. Chúng ta chỉ vào đây đúng không? Đây, sổ xuống. Đây, bảo là vậy thầy ơi, vậy thì lấy đâu ra cái nét giống như gradient này? Thì người ta cũng có một cái phương pháp như sau, Ctrl Z lại nha. Nhìn các bạn nhìn cái nét đen này của tôi chưa? Chúng ta mới chơi một trò như sau là cầm cái đối tượng này này. Thì các bạn có đồng ý tôi đây là gradient không? Tôi sẽ ấn vào biểu tượng là gì? Tạo ra được nó mà. Tạo được gradient không? Nào, tích này. Tích vào đây một cái, nhìn nhá. Tích vào đây đúng không?
thì có phải nó cái new gradient không ạ? Chọn cái hình này vào new gradient thì nó chui vào đây rồi, nó giống như cái ông đen trắng này rồi. Vậy thì bây giờ chúng ta mới quay trở lại cái hình này của chúng ta là cái này đúng không em? Hình này sổ xuống. Các bạn có nhìn thấy gradient này của tôi không ạ? Tích vào đây thử xem. Bạn có thấy cái nét tôi có gradient không? Và cái nét này tôi sẽ thu nhỏ lại rơi tầm khoảng 1 thôi. Đây ạ. Cái gradient này của bạn mà nó chưa đủ độ sáng thì bạn có thể tích vào đây và thay đổi hướng gradient, có thể kéo từ trái qua phải như này được không? Đấy nha, tích vào đây này. Đây là cái Adnefin đúng không? Như này đúng không? G. Kéo chéo đi cho nó hoành tráng, cho nó đủ độ sáng. Đấy, cứ tùy mọi người thôi, mọi người làm thế nào cũng được. Đấy, cái đổi như này thì nó sẽ được như này thôi. Ok, tiếp theo cái nét của chúng ta, đây là cái nét của chúng ta là cái này đúng không? Tôi muốn rằng riêng cái nét này của tôi có một chút xíu bóng để nó tạo ra bóng đổ bên trong của cái hình này. Các bạn nhìn cái nét nhá, để chọn một cái nét. Chúng ta chọn vào Effect, chúng ta chọn vào Style và chúng ta chọn vào Drop Shadow. Có nghĩa là nó có thể áp dụng cho là bóng bên trong hình được, tích vào đây. Thì các bạn nhìn này, tôi sẽ tích vào cái biểu tượng là hình của chúng ta đâu rồi, chưa ấn vào hình, sorry các bạn, tích vào đây. Nhìn chưa? Ok, tôi chọn cái nét nhé. Tôi chọn vào Effect, tôi chọn vào Style và tôi chọn vào Drop Shadow. Các bạn sẽ nhìn thấy cái bóng của tôi là tôi sẽ giảm nhẹ cái cường độ này đi xuống một đấy, tôi nhìn thấy bóng nó thô không? Bóng cứng chưa? Bởi vì không mà. Xô này cái này bằng bao nhiêu? Lăn xuống một tí nữa. Cái này xuống một tí nữa xem nào. Cái này lăn xuống một tí nữa. Bạn có nhìn thấy bóng này của tôi chưa? Cái này 0 chấm đây, đầu tiên nó sẽ nhảy. Tôi sẽ đặt là 0,01. Tôi copy cái này xuống, Ctrl C và cái này copy xuống cái này luôn. 0,01. Dấu phẩy có vấn đề. Ctrl C, Ctrl V. Có nhìn thấy nó hơi xa nhau một tí không? Các bạn nhìn này chưa? Phóng to nhá cho xem. Tiếp theo cái đường nét này tôi sẽ nâng chuột thêm một tí. Cái này là tôi sẽ đặt là 0.02, 02, 03. Các bạn có nhìn thấy cái bóng này nó nõm phần trăm chưa? Có nghĩa là đây là độ nhòe của cái bóng là bằng 0.03, còn đây là độ xô lệch của bóng nó chỉ là 0.01 thôi. Và sau khi làm xong thì bạn mới có được một cái logo chữ như này. Nhìn chưa? Nếu em yêu thích về cái hình này nhá, bạn là thấy làm mới mất công quá, vậy thì làm cách nào để em có thể biến nó trở thành cái thư viện cho lần sau được không? Thì các bạn nhìn này cho tôi, các bạn nhìn này, sau khi làm xong biến nó trở vào thư viện. Các bạn ghi đi về nhà xem kỹ đoạn đấy nhá. Nào, cách biến một cái hiệu ứng này trở thành thư viện như sau. Làm xong rồi nhá. Sau này các bạn mang hiệu ứng này đi để sau này chúng ta làm những chương trình giảm giá về ví dụ tuần lễ vàng là sẽ làm được. Thì các bạn sẽ nhìn trên cái bảng của chúng ta nó có một cái gọi là graphic style. Có nhìn thấy graphic style chỗ này không ạ? Bạn bật cái bảng nó lên và kéo đối tượng thẳng vào. Nó giống như kéo ô màu nên em còn nhớ bài chất liệu không? Thì cái này cũng tương tự như vậy, kéo một phát vào thì nó được luôn cái hiệu ứng đấy. Nhìn hiệu ứng này chưa? Và sau khi được hiệu ứng này xong thì chúng ta sẽ bỏ vất cái này đi. Lúc này câu chuyện của chúng ta nó sẽ đánh vào đây. Ví dụ x9, chúng ta sẽ phóng to, hoặc là các bạn có thể là ghi chữ iPhone chẳng hạn nha. Ok, chúng ta thu nhỏ lại tí. Thì các bạn có nhìn thấy cái này không ạ? Thì thay cho việc chúng ta phải từ đầu tự ấn một phát vào đây phát được luôn. Mất công một lần thôi. Nhớ nhá. Vậy thì chúng ta có thể tạo ra những cái hiệu ứng là chữ 3D theo kiểu dạng là màu xanh, màu đỏ, màu vàng, màu tím không ạ? Sau đó đưa hết vào trong đây thì chúng ta mới làm tốt rồi. Đấy, làm chữ bây giờ là cái gì cũng có thể được, thậm chí một cái chữ bé bé con của các bạn đều làm thế. Nhìn không? Chữ này liên quan đến bất động sản đấy. Đây nó mới làm được cái này cửa sổ E cho mọi người xem cái bài đấy. Chúng ta sẽ chọn đến phần Photoshop. Đến phần này thì các bạn mới làm được cái bài này. Tôi có video bài này rồi, tôi sẽ gửi cho các bạn.
Hy vọng rằng các bạn sẽ làm cái bài này cho tôi. Đây, bất động sản. Đây ạ. Phải làm ra cái chữ này đấy ạ. Chữ này chính là làm từ Inus xong nó mới kéo sang Photoshop đấy. Làm xong kéo sang Photoshop thì nó mới thành chữ 3D như này. Còn bình thường mình không làm chữ 3D. Hiểu cái này chưa? Đây, thì những cái này không khó nhá. Cái này không khó nhá. Cái này cho chui vào không khó nhá. Mọi thứ không khó nhưng mà nó chỉ có khác mỗi chỗ này thôi. Như vậy thì có phải là chúng ta phải biết làm Inus thì chúng ta mới làm được cái chữ này không? Hiểu cái này chưa? Ok, tôi sẽ gửi cho các bạn video của bài này. Và hy vọng là tư liệu của bài này về nhà bạn sẽ làm hết bài này cho tôi. Tư liệu tôi chuẩn bị hết rồi này, nhìn thấy chưa? Đây là phiên bản 2D. Phiên bản 2D là chả có gì cả, chỉ có mảng bẹt thôi. Nhưng phiên bản 3D thì nó phải có cái này. Các bạn có thấy là bây giờ rất nhiều người làm ra kiểu như này chưa? Cái này làm cho ca sĩ được nhá. Chữ của tên ca sĩ bằng vàng đổ 3D. Ok. Bây giờ các bạn sẽ ngồi luyện cho tôi đó là gì về tính năng của thằng này. Làm cho ảnh chìm vào nền. Được chưa? Bước thứ hai, làm cho tôi một cái liên quan đến bóng của đối tượng. Chuyển từ hình 1 sang hình 2. Tiếp theo, làm cho tôi một cái hiệu ứng đó là gì? Biến thành đen trắng. Còn nhớ cái này không ạ? Cái này xuất ra cho file Word người ta chèn vào đây. Em có nhìn thấy văn bản không? Cái này làm cực kỳ chuẩn. Ok, bây giờ các bạn sẽ ngồi thực hành nhé.